Mưa lũ nhấn chìm Trung Quốc, hàng chục con đập tăng cường xả lũ, người dân ngủ mơ thấy bay bồng bềnh, tỉnh dậy nhận ra mình suýt bị lũ cuốn trôi. Kính chào quý khán thính giả đang đến với tiêu điểm của kênh tin tức thời sự. Kính thưa quý khán thính giả, thức giấc, người phụ nữ Trung Quốc kinh hãi nhận ra cảm giác bay bồng bềnh trong giấc mơ vừa rồi xuất phát từ thực tế, nhà ngập nước, bản thân suýt bị lũ cuốn trôi. Trận mưa lớn vào rạng sáng ngày 17 tháng 7 gây ngập lụt nghiêm trọng ở tỉnh Hà Nam, Trung Quốc, khiến nhiều người dân không kịp trở tay. Tại huyện Xã Kỳ, một phụ nữ trải qua giây phút kinh hoàng khi thức giấc lúc hơn 2 giờ và nhận ra căn nhà của mình đã bị ngập nước. Cô dùng mình nhận ra cảm giác bồng bềnh trong giấc mơ vừa rồi hóa ra là thật. Tôi đang ngủ trên giường thì đột nhiên cảm thấy giường đang lắc lư, như thể đang trôi nổi. Trong giấc mơ tôi thấy mình bồng bềnh như đang bay. Vì cảm giác quá thật, tôi giật mình tỉnh dậy. Thời điểm mở mắt ra, tôi vô cùng hoảng hốt khi thấy toàn bộ ngôi nhà của mình đã ngập trong nước, tủ lạnh và những đồ đạc khác đều đang trôi nổi. Chiếc giường tôi đang nằm thực sự đang nổi lên như một chiếc bè, người phụ nữ kể lại. Khi vội vàng rời giường để thoát nạn, người phụ nữ càng kinh hoàng hơn khi thấy cảnh tượng bên ngoài ngôi nhà. Nước trong sân đã dâng lên đến tận cổ tôi. May mắn là tôi đã tỉnh dậy kịp thời, nếu không rất có thể đã bị cuốn trôi mất rồi, cô nói khi tâm trạng vẫn chưa bình tĩnh lại được. Theo truyền thông Trung Quốc, lượng mưa cực lớn đã đổ xuống khu vực lòng chảo Nam Dương thuộc tỉnh Hà Nam vào rạng sáng ngày 16 tháng 7. Các thành phố Nam Dương, Chu Khẩu, Hứa Xương và các khu vực lân cận đã ghi nhận mưa lớn đặc biệt. Trạm đo mưa tại Đại Phùng Doanh, huyện Xã Kỳ ghi nhận lượng mưa lên tới 606,7 mm trong khoảng thời gian từ 8 giờ ngày 15 tháng 7 đến 8 giờ ngày 16 tháng 7. Đáng chú ý, lượng mưa đạt 683,5 mm nếu tính trong khoảng thời gian từ 3 giờ ngày 15 tháng 7 đến 3 giờ ngày 16 tháng 7. Chuyên gia khí tượng Đường Hiểu Tĩnh giải thích rằng, do dòng khí thấp tầng tăng cường vào ban đêm, mưa đêm có tính đối lưu mạnh và cường độ lớn. Lượng mưa cao nhất trong 1 giờ được ghi nhận tại Đại Phùng Doanh là 148,3 mm, từ 1 giờ ngày 15 tháng 7 đến 2 giờ ngày 16 tháng 7. Mưa vẫn đang tiếp diễn ở phía đông và phía nam tỉnh Hà Nam. Do áp cao cận nhiệt đới ổn định và ít di chuyển, dòng khí ở rìa áp cao mạnh mẽ, cùng với không khí lạnh yếu từ phía bắc tạo thành hệ thống trượt ổn định. Trong 2 ngày tới, khu vực phía nam và đông của tỉnh Hà Nam sẽ tiếp tục có mưa lớn kéo dài. Đặc biệt, khu vực tây nam của tỉnh có khả năng đối mặt với lượng mưa tích lũy cực đoan với đặc điểm tăng cường rõ rệt vào ban đêm, Đường Hiểu Tĩnh nhắc nhở. Chính quyền địa phương kêu gọi người dân nâng cao cảnh giác và thực hiện các biện pháp phòng ngừa cần thiết để đảm bảo an toàn trong điều kiện thời tiết cực đoan này. Kính thưa quý khán thính giả, theo nhiều nguồn tin từ trong nước, người đứng đầu chính phủ Việt Nam đã ra quyết định triệu tập cuộc họp Quốc hội thông qua biểu quyết có nhận 4 triệu di dân Trung Quốc vào Việt Nam hay không. Đây là vấn đề lớn liên quan đến sự an nguy của đất nước. Trong bối cảnh đập Tam Hiệp của Trung Quốc sắp vỡ vào ngày hôm qua 16 tháng 7 và dự kiến sẽ kết thúc vào cuối ngày hôm nay 17 tháng 7, rất có nhiều khả năng vào ngày mai, chính phủ Việt Nam sẽ có quyết định chính thức gửi Đại sứ quán Trung Quốc tại Hà Nội về lời đề nghị của chính quyền Trung Quốc với Việt Nam cho 4 triệu chi dân Trung Quốc lánh nạn hết mùa mưa năm nay. Trước đó, nhiều nguồn tin Chủ tịch Nhà nước Trung Quốc Tập Cận Bình đã điện đàm cho người đồng cấp của Việt Nam đề nghị Việt Nam nhận 4 triệu chi dân Trung Quốc vào lánh nạn. Theo lời đề nghị này, chính phủ Trung Quốc sẽ thực hiện một số biện pháp để người Trung Quốc vào Việt Nam với quy trình có trật tự, không ảnh hưởng đến nền an ninh trật tự quốc gia của Việt Nam. Theo như lời ông Tập Cận Bình, ông rất thấu hiểu suy nghĩ của chính phủ Việt Nam và toàn thể gần 100 triệu người dân Việt Nam. Bởi vậy, ông đã chủ động đưa ra các biện pháp phòng ngừa những trường hợp xấu nhất xảy ra. Thứ nhất, ông Tập Cận Bình khẳng định tất cả 4 triệu di dân này sẽ được chính quyền sở tại của những vùng mưa lũ dưới hạ lưu đập Tam Hiệp. Các giấy tờ hợp lệ họ sẽ được đi qua cửa khẩu Việt Nam theo thứ tự không chen lấn, xô đẩy và chấp hành sự sắp xếp của chính quyền Việt Nam. Thứ hai, những di dân Trung Quốc khi vào đất Việt Nam khi đi đến bất kỳ địa phương nào trên đất nước Việt Nam cũng phải trình giấy tờ. Người nào mất giấy tờ, phải có giấy chứng nhận của Đại sứ quán Trung Quốc tại khu vực đó. Nếu ai gây rối hoặc phạm tội, chính quyền Việt Nam hoàn toàn chiếu theo luật pháp Việt Nam xử tội, không áp dụng luật dẫn độ như trước kia. Hay nói cho dễ hiểu là những di dân Trung Quốc này không được hưởng quyền lợi theo luật dẫn độ giữa hai nhà nước Việt Trung đã ký kết trước đó. Họ sẽ bị xử án theo luật định của Việt Nam. Thứ ba, chính phủ Trung Quốc cam kết những di dân này đều là những người dân thường sống tại vùng hạ lưu con đập Tam Hiệp. Không có bất cứ người nào là lính quân đội hoặc đã bị phạm tội ở Trung Quốc xâm nhập len lỏi vào dòng người này. Theo nguồn tin trên, cuộc điện đàm của ông Tập Cận Bình kéo dài 45 phút, xoay quanh vấn đề Việt Nam mở lòng nhân đạo đón người Trung Quốc hết mùa năm nay. Tất nhiên là họ Tập đã rất khôn ngoan khi khéo léo nhắc đến cuộc chiến chống Mỹ cứu nước của người Việt Nam. Ám chỉ ngày xưa Trung Quốc đã từng giúp Việt Nam rất nhiều, ông Tập cũng hứa vượn đủ điều. Khoảng tháng 11 sau khi hết mưa lũ tức vào mùa thu đông, 4 triệu người này sẽ hồi hương. Trong mùa mưa này, chính quyền Trung Quốc sẽ cho xây cao thêm 20 m nữa bờ đê đập Tam Hiệp và sang năm sẽ không còn cảnh di dân chạy sang Việt Nam. Phía Trung Quốc cũng sẽ đưa ra một bản hợp tác để hai bên cùng ký nhận,
thực hiện đúng những cam kết của bản hợp tác đó. Kính thưa quý thính giả, điều mà quý thính giả quan tâm bây giờ chính là Việt Nam có nên đón nhận 4 triệu di dân Trung Quốc này hay không? Quý khán thính giả hãy bỏ ra một ít thời gian để nêu lên ý kiến của mình qua phần bình luận để mọi người có thể được biết tỷ lệ ủng hộ người Trung Quốc di dân qua đợt lũ năm nay. Kính thưa quý thính giả, trước đó nhiều nguồn tin nói rằng Việt Nam đã đồng ý đón 30.000 di dân Trung Quốc nhưng tin đó không chính xác. Ngày hôm qua, 16/7 mới là ngày đầu tiên Quốc hội đưa vấn đề này ra họp bàn. Nó cũng giống như trước đây Quốc hội đưa vấn đề Trung Quốc thuê 3 đặc khu kinh tế. Theo nguồn tin mới nhất từ Việt Nam, có 50% đại biểu Quốc hội đồng ý mở cửa đón 4 triệu di dân Trung Quốc vào Việt Nam. 50% còn lại 40% không đồng ý, 10% đứng trung lập. Hay nói cho đúng là đứng giữa ngã ba đường. Những người đồng ý cho di dân Trung Quốc vào Việt Nam cho rằng nước bạn là Campuchia đã mở cửa đón 600.000 di dân Trung Quốc thì Việt Nam ta cũng nên học nước bạn mở lòng nhân đạo. Trong quá khứ, Trung Quốc đã giúp đỡ người Việt Nam đánh Mỹ thì đây là cơ hội để Việt Nam trả ơn. Hơn nữa, họ chỉ ở 3 tháng sau đó hồi hương chứ không ở hết đời. 50% số người này đưa ra một ví dụ chứng minh cụ thể rằng người Việt Nam có ác cảm với người Trung Quốc và toàn nghĩ xấu về họ. Trên thực tế, người Trung Quốc rất tốt, bằng chứng là 3 đặc khu kinh tế Trung Quốc thuê của Việt Nam bị người Việt Nam phản đối rất gay gắt. Nhưng bây giờ nhìn lại người Trung Quốc đã thực hiện rất tốt. Từ đó cho đến nay người dân Việt Nam không thấy ai kêu than về việc người Trung Quốc làm điều gì xấu trên đất Việt Nam. Một thực tế khác lại chứng minh người Trung Quốc đến với người Việt Nam đem lại rất nhiều lợi nhuận. Đất nước Việt Nam giàu có như ngày hôm nay là do hai nước đã mở cửa thông thương hàng hóa Trung Quốc tràn ngập Việt Nam. Trên thế giới, bất kỳ nước nào có quan hệ với Trung Quốc đều nhanh chóng trở nên giàu có. Di dân Trung Quốc vào Việt Nam chỉ mang đến cái lợi chứ không có cái hại. Họ đang gặp khó khăn và bị đe dọa về tính mạng khi đập Tam Hiệp chờ nổ tung nên họ sẽ cố gắng làm ăn. Điều này chỉ có lợi cho chúng ta nhiều hơn. Cũng theo nguồn tin, trên 40% người không đồng ý cho người Trung Quốc vào Việt Nam đã đưa ra những ý kiến riêng của mình về cái hại mà người Trung Quốc đem đến. Nhưng trong số những đại biểu này có Đại tướng Phan Văn Giang, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng là phản đối gay gắt nhất. Khác với những đại biểu khác, Tướng Phan Văn Giang không cần phải che giấu ý nghĩa thật sự của mình. Ông khẳng định những ai đồng ý cho di dân Trung Quốc vào Việt Nam lánh nạn không khác nào hành động rước giặc vào nhà. Ông đưa ra bằng chứng đã chứng minh vào năm 1979, khi hai nước xảy ra chiến tranh, lực lượng người Hoa ở Việt Nam đã làm hậu thuẫn cho quân đội Trung Quốc khi tấn công. Trước khi xảy ra chiến tranh biên giới, người Hoa nổi loạn khắp nơi, đặc biệt là những thành phố lớn như Hà Nội, Hải Phòng. Ông Tập Cận Bình nói rằng người Trung Quốc sẽ ở lại Việt Nam chỉ 3 tháng. Nếu 3 tháng sau họ không về lại Trung Quốc thì Việt Nam ta có dám trục xuất họ hay không? Ai dám khẳng định trong số 4 triệu di dân đó không có gián điệp tội phạm mà Trung Quốc cài cắm để phá hoại nền an ninh quốc gia? Nếu để 4 triệu di dân này vào Việt Nam thì xảy ra hậu họa, thì cái đó có muốn làm lại cũng muộn. Câu chuyện này cũng giống như một người đi vay tiền, thà không cho vay thì đỡ mất tình cảm, khi hỏi vay thì hứa hẹn ngon ngọt, ngày trả nợ thì kiếm cớ gây sự để xù nợ. Người Trung Quốc luôn nói Việt Nam là anh em bạn hữu với Trung Quốc, nhưng hãy nhìn vào những gì Trung Quốc đang đối xử với chúng ta ở Biển Đông. Hàng ngày, hàng giờ tàu bè Trung Quốc vẫn o ép tàu bè Việt Nam trên hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa. Chúng quyết tâm chiếm biển đảo và chắc chắn cũng quyết tâm chiếm đất nước Việt Nam. Bởi vậy hãy mất lòng trước, không cho bất cứ người Trung Quốc nào vào Việt Nam. Hãy đóng chặt cửa khẩu và đường biển, kẻ nào của tình xâm phạm vượt biên thì xua đuổi, bắt nhốt vào tù xử theo pháp luật của Việt Nam. Kính thưa quý khán thính giả, tình hình mưa lũ, động đất, vỡ đê vỡ đập ở Trung Quốc đang hết sức khó lường và phức tạp. Bão lũ ầm ầm bồi thêm mưa đá vùi dập Trung Quốc. Dường như ngày tận thế đã đến đối với cả con sông Trường Giang, tức là con sông Dương Tử, con sông lớn nhất của Trung Quốc, khiến cho nhiều tỉnh thành miền Nam của Trung Quốc hoàn toàn bị thất thủ. Thưa quý vị, theo cơ quan dự báo khí tượng thủy văn Trung ương Trung Quốc cho biết, bão lũ vẫn tiếp tục ầm ầm dội từ trên cao xuống các tỉnh miền Nam của phía Trung Quốc, khiến cảnh tượng nhà ngập lũ quét, đường xá, cầu cống bị hư hỏng, phá hủy. Hệ thống điện quốc gia của phía Trung Quốc bị đứt mạch. Sân bay, nhà ga, bến cảng của Trung Quốc đều chìm trong nước lũ. Nhiều người cho rằng đây chính là những gì thiên nhiên trừng phạt Trung Quốc để trừng trị cho thế giới. Theo những thông tin và hình ảnh của rất nhiều hãng thông tấn địa Pha Ong cho biết, rất nhiều ô tô, xe máy đồ điện bảng hiệu, thậm chí là người dân Trung Quốc trôi lênh láng dưới nước, đường đã biến thành biển luôn rồi. Không những thế, người dân của Trung Quốc còn đăng tải những đoạn video được ghi từ những chiếc điện thoại lên mạng TikTok, Weibo của Trung Quốc, cho thấy rằng không chỉ những đợt lũ quét ở thượng nguồn từ con đập Tam Hiệp đổ về, Trung Quốc còn bị tàn phá bởi những trận mưa đá to bằng quả bóng hay bằng cái bát ô tô, khiến cho nhiều làng mạc và cây trái, hoa màu, vật nuôi ới bị tàn phá hết sức nặng nề. Thiệt hại ban đầu vẫn chưa thể thống kê. Hiện chính quyền ông Tập Cận Bình không biết phải làm sao, họ đang tỏ ra vô cùng là lúng túng. Theo những hình ảnh cho thấy thì những căn nhà xây 3 tới 4 tầng, chỉ còn tầng trên cùng là không bị ngập. Chính quyền ông Tập Cận Bình bây giờ chỉ còn biết hối hận và sám hối, ngồi tĩnh tâm lại để thiên nhiên ngừng tay trừng trị Trung Quốc mà thôi.
nhưng điều này quả thật là khó khăn. Bởi vì tội lỗi, tội ác mà Bắc Kinh gây ra cho thế giới thật không hề nhỏ một chút nào, cho nên bây giờ làm gì thì làm, trời vẫn ra tay trừng phạt Trung Quốc mà thôi. Tuy nhiên, giới quan sát cho biết điều đáng nói ở đây là ông trời đã quá nặng tay khi trừng phạt Trung Quốc, bởi nếu chỉ ra tay với các quan chức trong hệ thống chính quyền ông Tập Cận Bình thì rất là tuyệt vời. Nhưng ở đây lại làm cho những người dân vô tội của Trung Quốc đại lục sống trong cảnh màn trời chiếu đất, lũ lụt, lũ quét, động đất, bão tố liên tiếp xảy ra trong những ngày vừa qua, khiến cho hàng triệu người dân của Trung Hoa đại lục phải đi sơ tán lánh nạn ở khắp mọi nơi. Kính thưa quý vị, thiên nhiên đã nổi giận đó hoàn toàn là một sự thật. Đại họa đang đổ lên chính quyền ông Tập Cận Bình là điều đang xảy ra, người dân vô tội đang phải gánh chịu thay cho chính quyền của ông Tập Cận Bình. Điều này thật quá đáng thương. Nhiều ý kiến cho rằng do sống tiểu nhân ích kỷ, hẹp hòi và thâm độc nham hiểm, chuyên đi xâm lược, cướp bóc hại dân nên trời không thương và đất không dung. Thiên nhiên đã ra tay trừng phạt Trung Quốc, ông trời thường rất công bằng và công bằng với những gì mà thế giới sinh ra cho kiếp loài người, đại họa ập đến quả không phải oan một chút nào. Ý kiến khác cho rằng thôi thì người tính không bằng trời tính, do vậy cứ để mọi chuyện diễn ra theo đúng quy luật tự nhiên của nó. Và quy luật sinh tồn bao giờ thiệt hại, đau khổ chỉ là những người dân Trung Quốc mà thôi. Những người có tiền, có điều kiện thì sơ tán chạy sang nước ngoài để tránh lũ lụt, tránh động đất, sóng thần và núi lửa. Người không có tiền, không có điều kiện thì đành phải di chuyển lên những vùng cao hoặc trở về những miền quê xa tít để lánh nạn, hoặc qua Lào, qua Việt Nam để tránh trú. Quả thật chứng kiến những bức ảnh và những đoạn video mà người dân của Trung Quốc đăng tải trên mạng TikTok trong những ngày vừa qua, hẳn chúng ta không kìm được nước mắt. Và đó tất cả là do tội lỗi chính quyền ông Tập Cận Bình gây ra mà thôi, nên bây giờ họ đang nhận quả báo ứng. Câu hỏi đặt ra là sau đợt thảm họa này, chính quyền của ông ta có thay tính đổi nết hay là không? Nghĩa là có sống tốt và đối xử tốt với các nước láng giềng xung quanh mình hay không? Có đối xử tốt với cả Việt Nam hay không? Có cho rút tàu thuyền rời khỏi Hoàng Sa Trường Sa của Việt Nam hay là không? Hay là họ vẫn chứng nào tật ấy, họ vẫn đem tàu chiến, máy bay, giàn khoan tiến ra ngoài Biển Đông để uy hiếp các nước trong khu vực? Thì xin thưa với quý vị rằng chắc chắn là không rồi. Bởi vì lịch sử từ bao đời nay cho thấy Trung Quốc từ thời ông Mao Trạch Đông, ông Đặng Tiểu Bình cho tới ông Giang Trạch Dân, ông Hồ Cẩm Đào, và bây giờ là tới thời ông Tập Cận Bình, Bắc Kinh vẫn liên tục đi xâm chiếm lãnh thổ, lãnh hải các nước, đặc biệt là muốn thôn tính Biển Đông thành ao nhà cho Bắc Kinh. Điều này đã bị hầu hết các nước lên án, chỉ trích gay gắt trong suốt thời gian vừa qua. Liên Hợp Quốc cũng đã lên án, Mỹ cũng đã lên tiếng, các nước Liên Âu, thậm chí cả Nga và Nhật Bản, Úc cũng đã khuyên nhủ Trung Quốc nhưng đều không có tác dụng. Kính thưa quý vị, để thực hiện được những âm mưu thâm độc của mình, Trung Quốc đang bị thiên tai dịch bệnh hoành hành. Tuy nhiên chính quyền của ông Tập vẫn điều xe tăng bọc thép, tên lửa lên vùng biên giới giữa Trung Quốc và Ấn Độ để xâm chiếm lấy núi Himalaya của New Delhi. Điều này cho thấy rằng tham vọng của Trung Quốc là không hề nhỏ một chút nào, cho nên bây giờ trời và đất đang nổi dậy thay cho thế giới trừng phạt Bắc Kinh quả là không hề sai. Theo đài truyền hình Trung ương Trung Quốc và các tờ báo lớn của nước này đăng tải những hình ảnh về trận mưa to, gió lớn trong những trận động đất, sóng thần vào đêm ngày hôm qua cho thấy rằng siêu đập Tam Hiệp của phía Trung Quốc đang bị ảnh hưởng nghiêm trọng. Nhà nước Trung Quốc bắt buộc phải ra lệnh mở tất cả 11 cửa xả của con đập Tam Hiệp để tiêu tan nguồn nước từ thượng nguồn đổ về trong những ngày vừa qua. Theo ước tính của giới chuyên gia Trung Quốc thì mực nước tại đập Tam Hiệp đã lên con số gần 70 tỷ mét khối nước. Và nếu như mực nước này bị bung ra, bị vỡ ra thì nó sẽ nhấn chìm 3/4 diện tích của Trung Quốc ra ngoài Biển Đông và trên bản đồ thế giới sẽ không còn xuất hiện tên Trung Quốc nữa. Trung Quốc đang đứng ngồi không yên, mất ăn, mất ngủ, lo lắng, sốt ruột. Nhưng nhiều nước trên thế giới lại tỏ ra vui mừng bởi họ cho rằng nếu như thế giới không có tên Trung Quốc thì chắc chắn sẽ sống trong ấm no và hạnh phúc. Còn nếu như Trung Quốc vẫn còn xuất hiện thì chắc chắn tại vùng Biển Đông, Hoa Đông, Châu Phi và tất cả các vùng miền trên thế giới sẽ bị Trung Quốc thôn tính. Thưa quý vị, theo các cơ quan theo dõi thiên tai, lũ lụt, hạn hán, sóng thần, động đất, núi lửa của Mỹ, Nga, Nhật Bản trong những ngày vừa qua đã đưa tin. Các bản tin nói rằng thiên tai sẽ tiếp tục xảy ra đối với phía Trung Quốc tới nay cho tới đầu mùa đông năm 2022 thì mới thôi. Trung Quốc được dự báo sẽ phải gánh chịu tới 20 cơn bão và bồi thêm những trận động đất, sóng thần suốt từ nay cho tới tháng 11 năm 2022. Và đây người ta cho rằng chính là nhân quả báo ứng mà Trung Quốc đang phải lãnh đủ bởi những gì mà Trung Quốc đã và đang gây ra cho thế giới. Thưa quý vị, có một thông tin được cho là rất xấu và rất buồn đối với cả phía Trung Quốc khi hôm qua. Đài khí tượng thủy văn của các nước như Hàn Quốc và Nhật Bản đồng loạt cho biết trong một vài ngày tới hầu hết Trung Quốc, nhất là các tỉnh thành như Hồ Bắc, Tứ Xuyên, Quảng Đông, Quảng Tây, Bến Thượng Hải, thậm chí cả quảng trường Thiên An Môn ở thủ đô Bắc Kinh sẽ hứng chịu một cơn bão siêu cấp 13 với sức gió mạnh lên cấp 15, giật trên cấp 17. Hiện nó đang hình thành ở đảo Luzon, Philippines. Và trong 24 giờ tới nó sẽ di chuyển vào Biển Đông. 48 giờ tiếp theo, nó sẽ quần thảo ở đảo Hải Nam của phía Trung Quốc. Sau đó nó sẽ di chuyển lệch đông,
hướng thẳng tâm chấn vào thủ đô Bắc Kinh. Sau khi vào thủ đô Bắc Kinh sẽ càn quét sang bến Thượng Hải và Quảng Đông, Quảng Tây và xuyên qua đập Tam Hiệp. Nhiều khả năng cơn bão sẽ làm ảnh hưởng nghiêm trọng tới tử huyệt chết người của chính quyền ông Tập Cận Bình. Và nhà nước Trung Quốc đang chờ báo động khẩn cấp trực chiến 24/24 giờ để phòng tránh bão lụt. Còn nhớ năm 2020 và 2021, Trung Quốc đã phải dính tới 24 cơn bão to nhỏ và làm cho nền kinh tế của Trung Quốc thiệt hại theo thống kê sau cùng lên tới hàng chục tỷ đô la Mỹ với hơn 100 triệu người bị ảnh hưởng. Thế nhưng Trung Quốc vẫn bất chấp tất cả để đi gây gổ với cả nước trên thế giới, thách thức cả Mỹ. Chính quyền ông Tập Cận Bình cho rằng đây là cơ hội vàng để họ vươn lên ngôi vị số 1 trên thế giới. Và thông tin trên cũng đã kết thúc chương trình thời sự hôm nay của Trang tin Việt Nam. Để bỏ lỡ những thông tin nóng hổi đa chiều của chúng tôi, quý vị hãy bấm like, share, đăng ký kênh để nhận được thông báo mới nhất khi chúng tôi phát sóng. Còn bây giờ xin thân ái chào tạm biệt và hẹn gặp lại.